Hello, xin chào 500 anh em. Chào mừng anh em đã quay trở lại với channel của tôi. Và trong video clip ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng nói chuyện một chút về cấp độ VIP 14. Và sau cái quãng thời gian mà các bạn đạt được cấp độ VIP 14 thì vàng chúng ta sẽ dùng vào công việc gì? Tiếp tục nâng cấp độ VIP hay sẽ làm gì tiếp theo? Đây là một trong số những câu hỏi mà nhiều newbie cảm thấy bối rối khi mà chúng ta đã đạt được cái ngưỡng này. Một trong số những cái ngưỡng đầu tiên quan trọng ở trong trò chơi game này. Ok. Rồi, chúng ta sẽ bắt đầu từng chút một để các bạn đỡ bị ngợp. Sở dĩ tại sao các bạn phải đạt được cấp độ VIP 14 là bởi vì chúng ta sẽ có những cái hiệu ứng có lợi khá là tốt lên cấp độ VIP 14 này. Và để đạt được cấp độ VIP 15 thì chúng ta sẽ cần tiêu tốn khá là nhiều vàng. Và trong cái giai đoạn mà các bạn đang được từ cấp 14 lên cấp 15, chúng ta sẽ có nhiều sự kiện diễn ra trong trò chơi game này. Mà trong số những cái sự kiện đó, đó chính là các cái bản đồ cấp độ 4 đang chào đón bạn. Và nếu như chúng ta đầu tư không đúng, không chính xác vào từng thời điểm thì có thể là cái tài khoản của các bạn nó sẽ có khả năng cạnh tranh thấp hơn so với những người chơi khác các bạn nhé. Cho nên là nhiều người vẫn thắc mắc và băn khoăn, bối rối là không biết nên đầu tư vào VIP tiếp theo hay là làm gì. Ok, rồi thì mình sẽ có cái video clip này dành cho các bạn để chúng ta phần nào gỡ rối được và sẽ có những cái lối hướng đi tốt nhất dành cho mình nhé. Ok. Rồi sau đầu tiên là sau khi các bạn đạt được cấp độ VIP 14 thì lời khuyên duy nhất của mình là chúng ta sẽ phải dừng lại để chúng ta dùng vàng vào việc khác các bạn ạ. Trong trò chơi game này chúng ta sẽ có rất nhiều thứ mà cần phải sử dụng đến vàng, nhưng mỗi một người có tốc độ kiếm vàng khác nhau. Thành ra là chúng ta sẽ phải có những ưu tiên khác nhau. Có những người kiếm được 100.000, 200.000 vàng trong một tuần, nhưng cũng có những người chỉ kiếm được khoảng 60 đến 70.000 vàng là một tuần. Thế nên là những cái lời khuyên của mình nó sẽ chỉ mang tính chất chung chung, và từ đó các bạn sẽ có những cái khả năng cân đối về tài chính khác nhau cho số vàng mà các bạn kiếm được đã. Đúng không ạ? Chứ nếu như mình bảo các bạn tập trung toàn bộ vàng các bạn có vào đầu tư xe hoặc là đầu tư tướng thì nó cũng lại không đúng. Nhưng nếu như mình lại bảo các bạn là đầu tư toàn bộ vàng các bạn có vào trong VIP thì nó lại cũng không đúng lắm. Nên là đến thời điểm này ấy, thì mỗi người sẽ có một cách đầu tư vàng khác nhau. Nhưng ở cấp độ VIP 14 mình khuyến nghị các bạn nên dừng lại một khoảng thời gian để chúng ta đầu tư vào cái gì ạ? Ở đây các bạn sẽ có hai lựa chọn. Một là chúng ta sẽ đầu tư vào đội hình quân đội. Và cái lựa chọn thứ hai là các bạn sẽ đầu tư vào dàn sĩ quan. Chỉ có mỗi hai cái lựa chọn này thôi. Đó. Trước tiên về đầu tư vào quân đội thì các bạn cần phải quan sát ở trên chiến trường của các bạn, xem mặt bằng chung những người chơi cùng đẳng cấp với bạn là họ đang có những đơn vị lính như thế nào. Cái này là cái mà mỗi một người chơi ở mỗi một server khác nhau sẽ có những tốc độ phát triển tài khoản khác nhau. Cho nên mình cũng không có một cái giáo án chung cho tất cả mọi người được. Nên là mình chỉ có lời khuyên là các bạn hãy quan sát ở trong chiến trường của chính mình, xem đối thủ của các bạn họ đang có những đơn vị lính như thế nào. Nếu như chúng ta đang bị thiếu hụt về lính. Tại sao lại biết là thiếu hụt là về lính? Là bởi vì khi các bạn mang xe của các bạn ra ngoài chiến đấu thì chỉ có gặp những đơn vị lính 7.2 hoặc thậm chí những đơn vị lính hiện đại. Mà trong khi đó các bạn đang chỉ có những đơn vị 7.1 như này, thì điều đó có nghĩa rằng các bạn đang bị thiếu hụt về lính, đang bị thiếu hụt về đơn vị quân đội. Cho nên ưu tiên đầu tiên của các bạn là phải nâng cấp số sao của đơn vị quân đội này lên. Đó, đấy là ưu tiên về quân đội. Cái thứ hai, nếu như các bạn cũng đã có một đơn vị 7.1 và đối phương nó cũng thế, nhưng xe của các bạn không thể nào tấn công được, chiến thắng được đối phương, tức là chúng ta cứ mang ra bao nhiêu là chết bấy nhiêu mà báo cáo chiến đấu nó không được tốt, thì chúng ta lại cần phải quan tâm xem chiếc xe này đã được cải tiến đầy đủ chưa, chiếc xe này có những linh kiện như thế nào. Là các bạn hãy xem linh kiện là mình đã đủ chưa, đã có những linh kiện tốt là vàng cộng hay chưa. Nếu như chúng ta chưa có thì mục tiêu của chúng ta sẽ phải đi tìm kiếm những cái linh kiện này. Và tiếp theo là chúng ta sẽ phải đầu tư vào cờ lê. Đó, tức là vàng lúc này chúng ta sẽ phải đi mua cờ lê để nâng cấp, để nâng cái cờ lê này lên. Còn nếu như chúng ta chưa đủ được level 200 thì các bạn cũng sẽ phải đi mua bánh răng này, đi mua những thẻ xe để chúng ta mở ra, chúng ta ghép, chúng ta nâng cấp nó lên.
Đó, đấy là đầu tư vào xe cộ. Ok. Còn cái thứ hai là đầu tư vào sĩ quan. Sĩ quan là gì? Khi mà trò chơi game ra mắt một sĩ quan mới thì bao giờ những sĩ quan đó cũng sẽ là thế hệ cao nhất. Hiện tại bây giờ đang là thế hệ 5. Vậy thì câu hỏi đặt ra mà bạn tự hỏi chính mình là chúng ta đã có sĩ quan thế hệ 5 chưa? Nếu như bạn chưa có thì các bạn cần phải đầu tư tượng vàng để sở hữu được sĩ quan thế hệ thứ 5 đó. Và nếu như các bạn vẫn không biết kiếm tượng vàng ở đâu để nâng cấp thì chúng ta sẽ có một cái sự kiện, đó là vòng quay may mắn. Bạn hoàn toàn có thể đầu tư 135.000 vàng để tìm kiếm tượng vàng ở trong cái sự kiện vòng quay may mắn này. Giống như mình đang ấy ở đây. Thì vàng lúc này sẽ lại phải tiêu phí vào trong cái chỗ này. Đó. Và chúng ta sẽ phải tham gia các sự kiện khác. Ví dụ như là sự kiện này. Nhiều người sẽ bảo rằng là em không thể nào đua được với những người chơi khác. Thì mục tiêu của chúng ta không phải là top 1, top 2. Mục tiêu của chúng ta cũng có thể lọt vào trong top 4 đến top 10 là được rồi. Ok. Và muốn lọt được top này thì chúng ta sẽ phải có chiến thuật một chút. Thì mình đã có rất nhiều video clip về cái phần chiến thuật này. Ví dụ như là chiến thuật lựa chọn chiến trường để làm sao tách khỏi những người chơi cá voi. Cái lựa chọn chiến thuật thứ hai là chúng ta lên tích lũy một chút về nghiên cứu từ những ngày trước để đến cái ngày thứ 4 chúng ta mở khóa để chúng ta lấy điểm. Rồi chúng ta tích lũy về các tài nguyên để chúng ta có thể nâng cấp và tập trung vào từng ngày một như trong này. Ok. Đấy, thì mình chơi nông dân mình sẽ phải tính toán rất nhiều so với những người chơi mà tiêu phí. Đấy là những nguồn mà có thể giúp chúng ta kiếm được tượng vàng các bạn ạ. Đây cũng có những cái nguồn khác, phần thưởng của nó cũng sẽ có vàng cho chúng ta trang trải. Ok. Đấy. Rồi quay tiếp tục này. Khi mà chúng ta đã có được các sĩ quan thế hệ cao nhất là thế hệ thứ 5 thì nhiệm vụ tiếp theo là chúng ta sẽ phải đi tìm kiếm sĩ quan phụ thứ hai này, rồi là bộ kỹ năng học tập. Thì trong cái bộ kỹ năng này chúng ta nếu như các bạn có những cái gì thì chúng ta học cái đó, miễn là có level 5 và phù hợp với binh chủng của mình trước đã. Bởi vì mình đã có những điều kiện để nâng cấp hết những cái sĩ quan trong này để chúng ta học đâu. Nhưng mà trong khi đó nếu như mà các bạn không thức tỉnh các sĩ quan này mà chúng ta chỉ đi học skill ngay trong giai đoạn đầu ấy, thì nó sẽ khá đuối càng về sau. Ok. Đấy, thế thì đầu tiên là chúng ta sẽ phải xem là sĩ quan của mình đã có những sĩ quan tốt nhất chưa. Đấy, nếu chưa có thì sẽ phải bằng mọi giá đánh thức được sĩ quan tốt nhất đó. Sau đó triển khai vào cho đơn vị xe tăng của mình hoặc pháo binh của mình hoặc là bộ binh. Đó. Nhá. Và tiếp theo chúng ta sẽ còn có một cái nữa, đấy là phần trang bị dành cho các sĩ quan. Trang bị này sẽ cực kỳ quan trọng. Trong giai đoạn đầu tiên thì các bạn sẽ chỉ cần tìm kiếm cho mình 2 sĩ quan và 2 mảnh trang bị tốt thôi là đủ rồi. Bởi vì xe cộ các bạn cũng không có nhiều, giống như mình đang có ở đây. Thì toàn bộ những thứ mà chúng ta có thể mang ra chiến đấu chỉ là những cái đơn vị mạnh nhất mà chúng ta có, chứ chúng ta không mang tất cả những con này ra ngoài chiến trường nhớ các bạn nhé. Thế cho nên là mình cứ để ý xem là lính xe của mình đến đâu, mình tập trung chọn tướng đến đó. Chứ chúng ta cũng không cần phải vội vàng để đánh thức tất cả các sĩ quan, hoặc nhìn người khác đánh thức sĩ quan mà mình nóng vội. Đấy, thế thì những cái này thì sẽ phải lấy ở đâu? Chúng ta sẽ có cái nhà máy, phải đi tìm cái nhà máy này. Đấy. Cái này thì đối với một số người chơi ở giai đoạn đầu nó sẽ không có, nhưng về sau các bạn sẽ mở khóa tính năng này. Thế thì để mở khóa được, tìm kiếm được trang bị, chúng ta sẽ cần phải có các cái chìa khóa. Thì chìa khóa này chúng ta lại lấy đâu? Chìa khóa chúng ta sẽ lại phải mua trong shop VIP. Đây là một trong số những cái nguồn cung cấp rất là miễn phí. Cũng không phải là miễn phí, nhưng mà chúng ta có thể mua được bằng vàng. Đây, mua. Thì vàng lúc này chúng ta sẽ không nâng cấp vào VIP mà chúng ta đi mua những cái món đồ như thế này. Đây, cờ lê này. Những bạn nào mà chúng ta đang thiếu những cái thẻ để mở xe, để tìm kiếm các đơn vị để nâng cấp nó lên hiện đại, lên 7.2, lên 8.2, lên 9.2 thì chúng ta sẽ phải mua nó. Thậm chí trong nhiều giai đoạn là chúng ta cũng sẽ phải mua cái viên này để nhanh chóng có được các linh kiện vàng cộng mang ra chiến trường. Mình gọi là cứ có sớm thì sướng sớm. Còn lại về lâu về dài thì cứ bánh răng của các cái đơn vị lục quân, hải quân hoặc là không quân, nếu như chúng ta chơi không quân thì mua nhá. Và cờ lê,
Đấy là những cái thứ mà giúp chúng ta vận hành trò chơi này bền bỉ nhất có thể. Còn thậm chí trong nhiều tình huống là chúng ta cũng sẽ phải mua cái này, mua nguyên liệu. Mua nguyên liệu để làm gì? Để chúng ta có thể hoàn thiện được nhiệm vụ lãnh thổ pháp lý trong nhiều tình huống cần thiết các bạn nhé. Thì vàng lúc này chúng ta sẽ không có nhiều để đầu tư vào VIP. Đó. Thế thì sau khi mà các bạn mua những cái thứ như vậy xong, tập trung chơi vòng quay may mắn xong mà chúng ta vẫn còn thừa vàng, tức là các bạn hoàn toàn có khả năng kiếm được 200.000, 250.000 hoặc là 300.000 vàng trong một tuần chẳng hạn. Thì số lượng vàng còn lại lúc đó chúng ta mới bắt đầu phân bổ vào VIP. Đó. Và một cái bài toán tốt đó là các bạn nên chia ra làm 2 phần vàng. Một phần là các bạn đầu tư vào VIP, còn một phần là các bạn mua những cái món hàng mà mình vừa giới thiệu để chúng ta lại trang trải lại trong trò chơi game. Và sau khi các bạn đã có một đơn vị lính khỏe nhất trong cùng bậc chiến trường của các bạn, ví dụ như chúng ta đang đi bạc 3 mà các bạn bạn đang có những cái đơn vị 7.2 tốt rồi, level 120 tốt rồi, thậm chí là sĩ quan chúng ta đã có đủ rồi, thì vàng các bạn hoàn toàn có thừa, chúng ta lại đầu tư lại vào VIP các bạn nhé. Đó, sau đó là chúng ta lại tiếp tục leo rank lên chiến trường cao hơn, nữa. Thì lúc đó chúng ta lại xem là lực lượng quân đội của mình đã đáp ứng đủ cấp độ sao tối đa của cái chiến trường đấy chưa. Nếu chưa đủ thì mình tiếp tục lại phải dừng lại để không nâng cấp vào VIP nữa, mà thay vào đó sẽ mua các món hàng để phục vụ cho nâng cấp quân đội và thức tỉnh sĩ quan. Đây là hai cái hướng mà giúp chúng ta phát triển các đơn vị. Tài khoản của ta nó mạnh mẽ nhất, và đặc biệt là nó không bị đuối so với những người chơi khác, và chúng ta có những cái báo cáo chiến đấu tốt, và từ đó thì chúng ta mới có niềm đam mê để chơi trò chơi game này. Còn nhiều người chơi nâng VIP cực đoan, tức là dồn toàn bộ những gì chúng ta có vào cấp độ VIP 18, nhưng tướng tá không có, xe cộ thì yếu, dẫn đến là không chơi được với ai cả, thì lúc đó cũng lại chán, mà chúng ta chỉ có niềm vui mỗi cái là khoe được cấp độ VIP cao. Lúc đó nó cũng không mang ra ăn được các bạn ạ. Ok, rồi bật mí thêm là cấp độ VIP của trò chơi game này nó là cấp độ VIP 25 cơ, cho nên chúng ta cứ thoải mái, bình tĩnh, tự tin mà nâng cấp VIP trên con đường mà chúng ta đang chơi thôi. Và trò chơi game này là trò chơi về 5 tháng, lâu dài, bền bỉ, chứ không phải là trò chơi game một sớm một chiều. Muốn một sớm một chiều thì các bạn sẽ cần phải nạp tiền rất nhiều, nạp rất nhiều tiền vào trong trò chơi game này. Còn không, cái chay thì chúng ta nên đi một con đường duy nhất thôi các bạn ạ. Video clip của mình sẽ tạm dừng tại đây. Hẹn gặp lại các bạn ở trong các video clip lần sau. Và đừng quên cho mình một like, share, subscribe channel, hoặc là tham gia chương trình hội viên để ủng hộ mình nhé. Chỉ có 30.000 một tháng thôi các bạn ạ. Rồi, cảm ơn các bạn. Goodbye.